Chào mừng các bạn đã đến với kênh Khoa học và Khám phá. Sao Thủy là hành tinh gần mặt trời nhất trong Thái Dương hệ. Nó đã được các nhà khoa học nghiên cứu khá kỹ càng trong thời gian qua. Hành tinh này có lõi sắt chiếm đến 3/4 đường kính và kích thước gần bằng mặt trăng. Thời tiết trên hành tinh này cũng rất cực đoan. Ban ngày nóng tới 427 độ C, còn ban đêm lạnh đến âm 173 độ C. Theo các dữ liệu hình ảnh thu được từ tàu thăm dò Messenger của cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA, đường kính của sao Thủy đã thu hẹp hơn 13 km trong 4 tỷ năm qua. Đến nay, đường kính của hành tinh này còn khoảng 4.800 km, bằng 38% đường kính trái đất. Thậm chí, sao Thủy còn nhỏ hơn Ganymede, vệ tinh lớn nhất của sao Mộc, và Titan, vệ tinh lớn nhất của sao Thổ. Nằm gần mặt trời nhất, sao Thủy là hành tinh nóng thứ hai trong Thái Dương hệ. Nhiệt độ bề mặt tiếp xúc với mặt trời của sao Thủy lên đến 427 độ C, trong khi phía bên kia có thể thấp đến âm 173 độ C. Trong khi đó, sao Kim, hành tinh thứ hai từ mặt trời trở ra, có nhiệt độ trung bình là 462 độ C, là hành tinh nóng nhất hệ mặt trời và giữ kỷ lục thời tiết khắc nghiệt nhất vũ trụ. Sao Thủy có khối lượng riêng trung bình thấp hơn Trái Đất. Nó cũng là hành tinh có khối lượng riêng trung bình lớn thứ hai trong hệ mặt trời, là 5.427 gram trên cm khối, chỉ sau Trái Đất là 5.515 gram trên cm khối, dù kích thước của nó rất bé. Lý do là lõi của sao Thủy chiếm khoảng 42% thể tích của nó và chứa nhiều sắt hơn các hành tinh còn lại. Sao Thủy và sao Kim là hai hành tinh trong hệ mặt trời không có vệ tinh tự nhiên, hay còn gọi là mặt trăng, chỉ vật thể tự nhiên quay quanh một hành tinh hoặc tiểu hành tinh. Với bầu khí quyển vô cùng mong manh, sao Thủy không có sự biến đổi thời tiết theo mùa. Quỹ đạo quay quanh mặt trời của sao Thủy là nhanh nhất. Không một hành tinh nào trong hệ mặt trời có thể so sánh với sao Thủy về quỹ đạo bay. Tốc độ quay của nó là 180.000 km/h theo hình elip, và điều này khiến nó chỉ mất 88 ngày trên Trái Đất để hoàn thành quỹ đạo của mình. Tốc độ chuyển động này khiến sao Thủy được đặt tên theo thần Mercury trong thần thoại La Mã, tương đương với thần Hermes, vị thần liên lạc và đưa tin trong thần thoại Hy Lạp. Trong số những hành tinh trong hệ mặt trời, sao Thủy chịu số phận đau khổ nhất. Chỉ có đường kính khoảng 4.800 km và trong 4,5 tỷ năm tồn tại, nó liên tục bị thiêu đốt dưới sức nóng của mặt trời. Hành tinh này cách mặt trời chỉ khoảng 58 triệu km. Tuy nhìn bề ngoài sao Thủy có vẻ giống với mặt trăng, nhưng môi trường trên bề mặt lại rất khắc nghiệt. Tác động cực lớn của lực hấp dẫn mặt trời khiến cho sao Thủy tự quay cực chậm. Trong nhiều năm, các nhà thiên văn nghĩ rằng sao Thủy bị khóa đồng bộ với mặt trời. Nó tự quay được một vòng trong mỗi chu kỳ quỹ đạo và luôn luôn hướng một bán cầu về phía mặt trời, giống như một bán cầu của mặt trăng luôn hướng về phía Trái Đất. Nhưng quan trắc bằng radar năm 1965 chứng minh rằng hành tinh có cộng hưởng tự quay quỹ đạo 32, hành tinh quay quanh trục được 3 vòng. Trong hai chu kỳ quay quanh mặt trời, quỹ đạo lệch tâm lớn của sao Thủy giúp cho quá trình cộng hưởng này được ổn định. Ở điểm cận nhật, khi lực thủy triều của mặt trời là mạnh nhất và mặt trời gần như đứng yên trên nền trời của sao Thủy. Do khoảng cách mặt trời và sao Thủy rất gần, nên sao Thủy rất khó tiếp cận. Trong năm 1974 và 1975, NASA cho tàu Mariner 10 viếng thăm sao Thủy 3 lần và lập được bản đồ gần một nửa bề mặt hành tinh này. Vào ngày 3 tháng 8 năm 2004, tàu thăm dò Messenger được phóng lên vũ trụ và đi vào quỹ đạo sao Thủy ngày 17 tháng 3 năm 2011. Nó thực hiện nhiệm vụ quan sát, nghiên cứu thông tin lịch sử, địa chất của hành tinh bé nhất hệ mặt trời. Messenger kết thúc sứ mệnh bằng cách đâm vào sao Thủy lúc 15 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 2015. Sau hơn 4 năm hoạt động, Messenger cung cấp nhiều dữ liệu có giá trị và hơn 100.000 bức ảnh về sao Thủy. Một trong những phát hiện lớn nhất là khối băng khổng lồ vùng cực Bắc, nơi không bị mặt trời chiếu sáng. Bên cạnh đó, cực nam của hành tinh này cũng lạnh và rất tối, có thể giữ được nước ở trạng thái băng giá. Những ngôi sao chổi và sao băng dường như là nguyên gốc đem nước, tạo ra băng giá trên sao Thủy. Hoặc có thể do nước trên địa hình bốc hơi, sau đó đông cứng trở thành băng giá. Các nhà khoa học tin rằng một thiên thạch cỡ lớn đã đâm sầm vào sao Thủy từ khoảng 4 tỷ năm trước, tạo ra một vết nứt khổng lồ dài tới hơn 1.500 km trên bề mặt hành tinh.
Có thể trong vết nứt khổng lồ này có tồn tại băng giá. Lưu vực Calories là tên gọi của vết nứt này, nó to bằng băng Texas. Những nghiên cứu trước đây cho thấy, thiên thạch đã đâm vào sao thủy rộng tới hơn 100 km. Sao thủy có thể sở hữu các núi lửa, bởi đại bộ phận sao thủy được bao phủ bởi dung nham khô. Vùng bình nguyên phía Bắc có vẻ rất bằng phẳng bởi lớp dung nham này. Mặc dù các núi lửa chưa từng được tìm thấy trên hành tinh này, NASA cho rằng sự hình thành của sao thủy chắc chắn có liên quan đến hoạt động của các núi lửa lớn. Trong 1 năm rưỡi hoạt động, tàu Messenger đã bay thấp và có thể nhìn thấy bề mặt sao thủy một cách rất chi tiết. Một trong những thứ mà nó đã thấy được là những vách núi nhỏ có tuổi rất trẻ, vì nhờ miệng núi lửa nằm trên chúng vẫn chưa bị phai nhòa bởi thời gian. Khi những vách núi trẻ này được phát hiện trên sao thủy, các nhà khoa học đặt câu hỏi, phải chăng có hoạt động địa chất mới tạo ra chúng được? Kết cấu đặc biệt của sao thủy có thể được giải thích như sau. Sự phân tán nguyên tố khiến cho bề mặt sao thủy bị bào mòn. Các nhà khoa học đã nghiên cứu dữ liệu từ các tia gamma và tia X. Họ cho rằng sự bào mòn bề mặt này xuất phát từ việc các núi lửa phun trào những vật chất dễ bay hơi lên bề mặt. Theo thời gian, chúng bốc hơi và tạo ra những cái hố cực lớn mà vệ tinh có thể quan sát từ ngoài vũ trụ. Mặc dù có kích thước nhỏ và vận tốc quay quanh trục chậm, sao thủy có một từ trường đáng chú ý và dường như phân bố trên toàn bộ hành tinh này. Theo những đo lường từ tàu Mariner 10, từ trường của nó mạnh khoảng 1,1% so với từ trường trái đất, và cực từ của nó lệch 3 độ so với trục địa lý. Cũng giống như trái đất, từ trường sao thủy cũng có 2 cực, chỉ khác là các cực từ của sao thủy nằm gần như thẳng hàng với trục quay của hành tinh này. Các đo đạc từ Mariner 10 và Messenger cho thấy rằng độ mạnh và hình dạng từ trường là ổn định. Có thể từ trường này được tạo ra theo một phương thức của hiệu ứng dynamo, theo cách tương tự với từ trường của trái đất. Hiệu ứng dynamo có thể là kết quả từ sự tuần hoàn của phần lõi lỏng dầu sắt của hành tinh này. Đặc biệt các hiệu ứng thủy triều mạnh gây ra bởi quỹ đạo lệch tâm lớn của sao thủy, giữ cho lõi ở trạng thái lỏng để duy trì hiệu ứng dynamo. Từ trường của sao thủy đủ mạnh để làm chệch hướng gió mặt trời xung quanh hành tinh này, tạo ra từ quyển. Từ quyển của hành tinh mặc dù đủ nhỏ để nằm gọn bên trong trái đất, nhưng đủ mạnh để giữ plasma gió mặt trời. Điều này góp phần vào quá trình phong hóa không gian của bề mặt sao thủy. Những quan sát do Mariner 10 thực hiện đã phát hiện những dòng plasma năng lượng thấp trong từ quyển phía mặt tối của hành tinh này. Những tiếng nổ của các hạt mang năng lượng đã được phát hiện trong đuôi từ của hành tinh, ám chỉ từ quyển có tính động lực của sao thủy. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.